Hello, xin chào tất cả các anh em và các bạn nhé. Hôm nay có rất nhiều loại cửa nhưng mà anh em đang sản xuất. Tôi trích ra cái cửa đi một cánh để quay lại cho anh em xem. Đây là các loại cửa tôi xuất từ máy in máy tính ra nhé. Sở dĩ tôi chọn cái bộ cửa một cánh này vì nó có liên quan đến bản lề 3D và nó hơi khó làm, thì tôi sẽ nói tỉ mỉ để anh em tham khảo cho nó dễ hình dung. Đấy, ở đây có 4 bộ cửa đi một cánh này. Thì toàn bộ là cửa mở trong hết nhé. Đấy. Nếu mà làm trên máy tính thì trên phần mềm thì nó sẽ rất là nhàn mà nó chính xác. Thợ đứng cắt chỉ việc cắt thôi. Đây là bộ cửa đi mở quay trong, nhìn từ trong ra này. Bản lề bên phải. Bản lề mà đã bên phải thì khóa sẽ ở bên trái. Đấy. Các mã này. Khung cửa đi mở quay này. C3328 là khung này. Đấy, và kích thước này, số lượng, kiểu cắt này đều có hết nhá. Đến cánh này, cánh cửa đi này. Cánh đi mở vào này, chiều dài, chiều cao này, H này, chiều rộng là V kép này, một cây này. Đấy, có đầy đủ hết. Và cây đố chân này, C3304 này, có hết kích thước, chỉ việc cắt thôi. Đấy. Dựa vào cái bảng này chúng ta có thể là cũng đi mua nhôm đầy đủ đúng như này nha, và chọn các cây là nó cũng có mã tiêu chuẩn hết nhá. Tôi giới thiệu cái mặt cắt của nó nhé. Đây là cái khung bao của nó này, khung bao của cửa đi này. Đây. Thì anh em nhìn ở bên trong nó đều có ánh kim hết, nó mạ chrome. Một là màu vàng óng, hai là màu trắng như màu inox ấy. Thế còn khi chúng ta nhận diện của nó thì có thể ở đầu cây thì nó do nó sơn nó bám vào rất là dễ, cho nên là nó sẽ không nhìn thấy. Nhưng mà cắt sâu vào trong ấy là nó sẽ óng ánh như này. Nó được mạ một lớp chrome để chống muối, chống kiềm, chống axit, và tăng cái độ bám của sơn tĩnh điện. Đấy. Thì đây là cái khung bao của nó này. Và nó hệ 55 thì đo cái đằng lưng của nó là được 5,5 phân này. Đấy, 5,5 phân. Đấy, nhôm Quảng Đông tem đỏ khi mình cắt ra thì thấy trong lòng nó màu trắng như này. Họ mới có cái văn bản họ gửi là bây giờ cái lòng của nó lại là màu trắng nhá. Tức là nó vẫn mạ chrome nhưng mà màu là màu trắng như là màu inox. Đấy, anh em nhìn thấy chói. Chính mạ như này nó mới tốt cái nước sơn được. Đấy, mình cắt cửa thì ở dưới chân là thẳng và ở trên là chéo nhá. Đấy, từng cặp một nó phải chéo vào nhau như kia. Xác định thanh chìa khóa và bây giờ đi khoét lỗ khóa nhá. Đây là bộ số 12 này. Đấy, dựng cái cửa lên thì xác định như này. Bên tay trái sẽ là tay khóa, bên phải này sẽ là bản lề. Đấy. Chọn lấy thanh này làm khoét khóa này. Đấy, bây giờ tôi đã xác định được ở đây có 4 bộ thì có 4 thanh phải khoét khóa. Mình khoét khóa trước khi mà ép góc ấy thì nó thuận tiện hơn, đưa lên bàn phay nó dễ. Từ dưới chân lên đến tim của cái tay cầm ấy, của cái trục khóa ấy, là 1,05 m theo tiêu chuẩn nhé. Mình dùng cái dưỡng khóa bán sẵn trên thị trường này, mình lấy dấu cả hai mặt luôn. Cái này nó dùng được cho cả cửa mở trong và cửa mở ngoài nhé. Đấy, tí đi phay nó dễ, nó có cái để nhìn rõ. Cái này nó bán rất nhiều. Đấy, chúng ta làm thì cố gắng làm cả loạt thì nó sẽ chuyên môn hóa nó cao hơn. Đấy, từ chân mà lên đến cái trục khóa là cái điểm này này. Đấy, thì là 1,05 m. Tôi đặt cái phôi để lên bàn phay nhé.
Thì nếu mà để như này mà cứ ép vào đây thì nó sẽ bị ngật ngưỡng này, khó phay. Bây giờ mình lợi dụng luôn cái nẹp sập của nó, mình gài vào đây. Thế tạo ra cái mặt phẳng. Thế là kẹp cái là nó sẽ chắc nhé. Thế còn đây là phay cái bụng khóa này. Đấy, nó có các lỗ để chép khóa. Đấy, nó sẽ chạy xung quanh này. Đấy. Thế là được cái lỗ khóa. Còn cái lỗ ở khóa thì mình dùng cái này. Thế còn cái bụng khóa này thì theo cái đường dài kia nhé. Đấy, anh em nhìn là phay là nó, cái lỗ này chỉ cần oval thôi chứ không cần phải theo cái hình khóa nhé. Nếu mà theo hình khóa thì ta phải xuyên qua 2 lớp, lúc đấy là rất là khó. Đấy, còn các lỗ này thì khoan tháp và xong, dùng khoan tháp dùi là rất là nhanh. Đấy, anh em nhìn trong trong lòng của nó trắng như inox ấy. Đấy, nó đã được mạ lớp chrome rồi. Đấy, bây giờ đến công đoạn là ghép các ke góc vào nhé. Cái ke này nó dày khoảng gần 5 ly và nó dùng chung cho cả cái khung bao của cửa này luôn. Ke phụ. Đấy, keo ép góc mà mình bơm vào cái mặt đằng sau thôi nhé. Cho keo ép góc vào thì sau này nó sẽ không bị sộc sạch, không bị dơ. Tại vì về nguyên tắc là cơ khí thì cái ke và luồn vào kia có chính xác đến mấy nó vẫn có cái độ dơ nhé. Thế là sau này nó chết keo cái là nó in luôn, nó không có một tí dơ nào và nó tăng thêm độ bền vững của cái góc cửa nhé. Chưa vào cái trên. Đó, bây giờ đi ép góc. Anh không trách em sao nỡ quên, không trách em sao nỡ quên. Anh thôi trách em nay đã xa, ngày đôi ta xa nhau anh làm bài thơ. Đấy, bây giờ em đi ép góc luôn. Đấy, khi ép xong rồi nó sẽ kích thằng chịt này. Chỗ này còn có tí keo nó trào ra đây. Cái máy ép góc này chỉnh cho từng loại một rồi nhé.
Nguyên ép luôn này. Khi ép thì chúng ta chỉnh cho cái góc nó thật đều nhau trước khi máy nó thực hiện nhé. Đấy, kéo lùi về tí. Tiện thể ép 4 bộ luôn cho anh em xem. Nói chung là máy chỉnh ngon lành, ép sướng lắm, nhanh lắm. Không bị dơ dão gì đâu nhé. Máy này ép góc này chỉnh ngon lành lắm, ép sướng lắm. Xong tất cả các lỗ này chúng ta dùng quan tháp tí một lúc rồi nó cả loạt, nó rất là sắc, rất là tiện trong gia công cửa nhôm. Quan mình nháy máy nó khỏi bị bết nhôm mà. Đây là cái lưỡi phay 7 tầng, phay rất là đẹp, chuẩn xác. Có cái là nó sẽ kêu hơn nhé, ồn hơn. Cái này ồn lắm ấy. Đổ thêm dầu. Cái đố này chúng ta đo từ mép trên này nhé. Đấy. Mép trên này đến mép bên này, và chúng ta cắt đúng bằng thế. Sau đó là phay bỏ cái phần bên dưới thì nó vào 19. Tùy từng đợt nhôm có thể là nó khác nhau đấy, 19 ly hoặc là 19 ly rưỡi hoặc là non 19 ly. Đấy. Trước khi chúng ta làm đố thì chúng ta cắt dài hơn tí, chúng ta phay mà chúng ta cắt lấy một cái mỏng như này, đầu này một cái, đầu bên này một cái. Đấy là được 2 cái mỏng này để làm dưỡng. Đấy. Khoan mồi cắt kia để làm dưỡng cho nó chính xác. Đấy, chúng ta lợi dụng luôn những cái đầu mỏng đấy để chúng ta làm cái dưỡng để khoan lỗ cho chính xác. Đấy, một đầu thì đánh dấu bên này, một đầu đánh dấu bên kia. Thế chính vì thế mới phải cắt 2 đầu khác nhau đó. Đấy, phía bên ngoài ta dùng cái mũi khoan 10 chúng ta nong ra phi 10 đấy nhá, để sau cho vít nó xuyên qua đấy, tông vít các thứ nó qua được.
Đấy, phi 10 đấy nhá. Đấy, được cái lỗ rồi, bây giờ bắt vít rất đơn giản thôi. Sau cái lỗ rộng này chúng ta cho cái nút bịt vào. Làm nhôm sinh pha nó dày cho nên tất cả là phải khoan mồi hết. Đây nhá, anh em dùng cái vít này chuyên dùng cho bắn phụ kiện sinh pha đấy. Mũ là mũ dù nha, thì nó ôm nó không bị rúng nhôm nữa. Đấy, chúng ta tấp vào để chuẩn bị làm bản lề nhé. Cái chân này bao giờ cũng để ở cách mặt đất là 8 ly nhé, theo đúng tiêu chuẩn đấy. Mỗi bên khe hở này thì là 5 ly, phía trên cùng cũng là 5 ly. Đấy, các khe hở nó cứ đều nhau 5 ly là tuyệt vời nhất. Chúng ta chú ý cách cắt như nhau nhá. Cái chiều này này chúng ta đo được 3/6 này. Đấy. Thế và cái khe hở từ đây sang bên kia là 5 ly này. 3/6 cộng với 5 ly là 4/1. Đấy. Bên kia cũng tương tự là 4/1. Thế thì chúng ta tổng hai cái là chúng ta trừ đi 82 ly, tức là 8/2 nhé. Lấy chiều rộng của khung bao và trừ đi 8/2 thì ra cắt cái cánh ngang này nhé. Thì khi đó nó sẽ được là mỗi khe hở là 5 ly. Tương tự với khi chúng ta cắt chiều cao ấy, chúng ta cũng trừ đi cái này là 3/6 này, cộng với 5 ly khe hở là 4/1 này. 4/1 và cộng với hở chân 8 ly nữa thì là 4/9. Ta trừ 4/9 so với chiều cao của khung. Đây cái bản này nó có một cái dưỡng sẵn đây rồi nha. Chúng ta lấy dấu rồi. Rồi chúng ta quét lấy dùng cái khoan pháp, chúng ta khoan rất là nhanh. Đấy, cái dưỡng nó như thế này, đặt vào một ít. Cái tên của cái lỗ đầu tiên này này đến cái đỉnh của cái khuôn bao ấy chúng ta để 20 phân, tránh cái tình trạng là nó sẽ vướng vào cái ke này. Nếu mà mình đẩy cao lên quá thì nó sẽ vướng cái ke ở đây là rất là khó làm. Nên là từ cái này chỗ này mình để là đúng 20 phân thì không bao giờ bị đụng nha. Tiếp đến cái bản lề thứ hai này. Bản lề thứ hai chúng ta để cách khoảng 40 phân, hoặc là nếu mà cửa cao hơn thì chúng ta để 50 phân. Cái bản lề ở chân thì tương tự, chúng ta cũng lồi từ dưới này lên khoảng 20 phân. Chân cái bản lề nó lỗ khoảng 12, 13 gì đó là ok. Bây giờ đến lượt chúng ta luồn bản lề. Dùng cái này chặn này. Đấy. Đây là cái chân ở bên trong luồn vào trong nhé, để nó giữ bản lề này. Anh em nhìn này, thì ngửa cái chiều này lên nhé. Ngửa chiều này lên này, cái bề này nó mới găm vào cái bề mặt nhôm thì nó mới có tác dụng, nó mới khỏe. Còn nếu mà lộn ngược lại theo cái chiều này ấy, là nó sẽ bị trượt và nó không chắc đâu nhé. Đấy, nhắc anh em đấy, và chúng ta đấu vào cái đây nó có vặn được. Có một con ốc mình hàn sẵn con ốc vào cái hộp 15x15 là ok. Thế và bây giờ luồn vào đầu kia thì chặn luồn đi. Đấy. Luồn sâu lên trên. Trên kia thì sẵn cái chặn rồi, đến đấy cái lựa và bắt vít vào thôi, thế là xong. Đấy, cho chân vào, vặn ốc vào. Nó có một cái lò xo ở dưới để nó bật, nó đẩy cái chân nó luôn nó sát giáp với mặt nhôm để mình đi vặn vít được. Đấy, bản là xịn đấy. Khi chúng ta luồn, chúng ta tháo cái này ra thì chúng ta thấy có một con ốc trí ở đây nhá, để sau nó có vặn nó giữ nắp ấy. Thì chúng ta phải cho trước khi bắt này.
bịt nó lỗ vào, bịt cái đầu này khỏi rơi ra và vặn vào kia. Còn nếu mà để mà vặn vào sau ấy là không vào được đâu nhé. Nhắc anh em trước. Sở dĩ cái bản lề thứ hai kìa, người ta bố trí ở gần cái này cách khoảng 4 đến 50 phân ấy, là nó đều có mục đích của nó. Thứ nhất là về thẩm mỹ, thứ hai là khi mà đi lắp đặt ấy, chúng ta rất là dễ lắp. Nếu mà chúng ta hình dung cái bản lề thứ hai kia mà nó nằm ở giữa chẳng hạn, thì đôi khi lắp đặt cực kỳ khó, treo cái bản lề vào mãi không được. Tại vì nó không đồng tâm nhau, nguy cơ không đồng tâm nhau nó rất là lớn. Thế còn để gần như thế này thì bao giờ cũng dễ tra bản lề vào hơn nhé, khi lắp đặt. Khi ta siết những con ốc này vào thì chúng ta vẫn để khe hở 5 ly nhé. Mình chú ý ở đây nó có một con ốc chí này. Đấy, trước khi mà đóng nắp bản lề mình phải vặn chặt cái con vít ốc chí này, nó lục 2,5 sao. Chúng ta phải vặn chặt vào thì nó mới giữ bản lề, nó mới chắc chắn, chứ không nó lỏng như răng lão. Đấy, siết cho nó thật chặt vào. Đấy, cái chân này ở dưới nó găm vào nhôm ấy, thì nó mới chắc. Ở đây siết chặt. Nhớ siết chặt hết các con ốc chí vào. Đấy. Sau đó là chúng ta chèn gioăng và cắt sập, cắt cây ốp chân nữa, ốp chân cánh. Tại sao người ta gọi bản lề 3D thì tôi giải thích cho anh em xem. Đấy, có một con ốc chí nhá, vặn lỏng ra, vặn lỏng ra. Khi mà chúng ta lắp đặt ấy, thì ta có thể điều chỉnh sang trái sang phải đều được. Đấy, anh em thấy nó co ra tụt vào. Đấy, thế gọi là điều chỉnh cái bề ngang. Đấy, thế còn cái con ốc ở dưới này chúng ta vặn từ dưới lên thì là nó đẩy bản lề lên trên, tức là đẩy cửa lên trên. Thì nó đều có cái tác dụng của nó. Chính vì thế người ta gọi là 3D là thế, chỉnh được 3 chiều. Khi lắp đặt rồi mình có muốn đá cửa sang một tí cũng rất là dễ dàng. Đấy, khi mà chỉnh xong cái đó thì chúng ta vặn chắc cái con ốc chí này vào là ổn. Thế bây giờ thì một là đi gioăng cho nó này, gioăng khung. Hai là cắt cái chân đế này, ốp chân này. Và cắt nẹp sập, đế sập. Bây giờ chúng ta giật cái giấy ra và chúng ta vặn nắp bản lề vào. Đấy, nó có sẵn này. Nếu mà chúng ta không ý trước thì luồn sau là rất là khó nhé. Đấy, bây giờ giật cái đó ra, giật ra. Ôi giời rồi, may con này nó lại dễ vào này. Đấy, thế là xong cái lắp xong nắp bản lề. Cắt nẹp và đặt kính vào kính nữa là xong. Kính thì chúng ta trừ mỗi chiều đi 5 ly là được nha, trong lòng. Đấy, làm đây là coi như là hoàn thiện gần đến 95%. Anh em cho một like được rồi, chia sẻ cho các bạn khác cùng xem nhé. Đăng ký kênh và bấm chuông để nhận video mới. Tới đây là nhiều video mới lắm đấy. Anh em cứ sẵn sàng chờ đón nhá. À đây nó còn có một cái nút bịt nữa nhá, hình thù nó như này. Người ta bán khoảng độ 100.000 thì được một cái túi 1000 con như thế này, mình nhét vào đây. Sau mình bịt thế này là nó rất là đẹp. Đấy, nó không rơi được đâu, mình cứ khoan lỗ 10 là không rơi được. Đấy. Đấy, khi chúng ta hoàn thiện xong nó sẽ như này. Các khe hở đều 5 ly, chân thì hở 8 ly, cắt nẹp các thứ nữa xong thôi. Nó đơn giản chỉ có vậy thôi. Nhưng mà một điều quan trọng là chúng ta cắt làm sao nhôm nó phải, các góc là phải được 45 độ nha. Còn khi chúng ta cắt thẳng và chúng ta phay và ghép vào một bộ cửa nó phải phẳng như này mới đạt yêu cầu. Đấy, nhiều người tôi chả hiểu máy móc của họ làm nào mà nó lại cứ vênh vào như là bánh đa thì làm sao cửa đẹp được. Đấy,